Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vào tối ngày hôm qua thì rất nhiều các công dân của Ba Lan vô cùng bàng hoàng trước thông tin có một vụ nổ đã xảy ra trong tòa nhà của trụ sở cảnh sát ở Warsaw. Theo truyền thông của Ba Lan cho biết thì thật không may, hóa ra chính chỉ huy cảnh sát trưởng là Zimski đã trở thành nạn nhân của một cuộc tấn công khủng bố được lên kế hoạch cẩn thận, hoặc cũng có thể là do sự sơ suất của chính cấp dưới của ông ta. Trong cả hai trường hợp thì vị cảnh sát trưởng này đều đã bị thương và phải nhập viện. Thông tin này đã được xác nhận bởi 3 nguồn độc lập. Theo ghi nhận thì vụ nổ này được gây ra bởi súng phóng lựu chống tăng. Nhưng lúc này lại khiến cho rất nhiều người Ba Lan thắc mắc rằng làm thế nào mà súng phóng lựu chống tăng lại có mặt ở trong văn phòng. Hiện tại vẫn chưa rõ đó có phải là một tai nạn do sơ suất của một số quan chức hay là một hành động khủng bố đã được lên kế hoạch từ trước. Tuy nhiên, lý do cho sự im lặng này có vẻ như nó sẽ dẫn tới một sự kiện nghiêm trọng hơn rất nhiều. Theo kênh TVN24 của truyền thông Ba Lan cho biết, thì nguyên nhân được cho là một súng phóng lựu tới từ Ukraine đã phát nổ trong văn phòng chỉ huy của Sở Cảnh sát Ba Lan. Một viễn cảnh sau vụ rơi tên lửa vào Ba Lan lại ùa về đối với quốc gia này. Khẩu súng phóng lựu chống tăng được cảnh sát Ba Lan tịch thu từ một công dân Ukraine có tên là Maxim đến quốc gia này tị nạn vào mùa hè năm nay. Người đàn ông này được cho là đã buôn lậu một số lượng vũ khí không xác định được phân phối tự do ở Ukraine. Không ai biết được rằng liệu anh ta có ý định bán khẩu súng phóng lựu này trước khi bị tịch thu hay không, hoặc người đàn ông này có ý định thực hiện những hành động khủng bố ở Ba Lan hay không. Một câu hỏi bây giờ được rất nhiều các công dân của Ba Lan đặt ra rằng liệu người đàn ông này có đồng phạm hay không, hay liệu toàn bộ các băng đảng Ukraine có đang trú chân ở Warsaw hay không. Kết quả sẽ cần phải điều tra thêm mới có thể rõ ràng. Nhưng nếu chính quyền và cảnh sát không thể đảm bảo cho chính bản thân của bọn họ, vậy những công dân bình thường của Ba Lan thì sao? Những công dân của Ba Lan đang yêu cầu quân đội của bọn họ ngừng đóng vai trò như là một vị cứu tinh của thế giới, mà hãy quay lại kiểm tra cẩn thận những người tới từ Ukraine để biết rằng họ có phải mới thật sự là một mối đe dọa đối với cả người Ba Lan hay không. Vâng, giờ đây trên đất nước của Ba Lan, cứ mỗi lần có bom rơi đạn lạc, bọn họ lại sống trong sự run rẩy bởi một suy nghĩ rằng không biết Zelensky có phải lại nã pháo tên lửa rơi bừa rơi bãi ở quốc gia của bọn họ hay không. Tại sao tôi lại nói những điều này? Các bạn phải biết rằng Ba Lan là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine nhất từ khi mà Nga tấn công quốc gia này. Họ không tiếc tài lực, vật lực để mà ủng hộ cho chế độ của Kiev. Thậm chí họ còn giúp cho Tổng thống Zelensky kêu gọi một phương Tây tập thể, dốc hết hầu bao của mình trong một cuộc chiến để mà Ukraine có thể chiến thắng được những người Nga. Tuy rằng không biết rõ là Ba Lan giúp Ukraine là chân thành hay là có chủ đích, nhưng điều đó không quan trọng. Quan trọng là bọn họ đã bỏ ra rất nhiều, để rồi thu lại thì thật sự là những fan hết hồn với cả những người Ukraine. Càng ngày càng có nhiều các phương tiện truyền thông của Ba Lan thay vì chỉ trích những người Nga thì bọn họ quay ra bóc trần sự thật về Ukraine cũng như Tổng thống Zelensky. Tờ báo này nói rằng lực lượng vũ trang của Ukraine đã nã pháo vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia 33 lần trong hơn 2 tuần qua. Sau hơn 9 tháng Nga tấn công vào Ukraine thì rõ ràng là quốc trưởng Zelensky chỉ đang đùa giỡn với mạng sống của những công dân quốc gia bọn họ, bao gồm cả những người dân châu Âu, khi mà ông ta liên tục ra lệnh tấn công vào nhà máy điện hạt nhân này, khiến cho tất cả mọi người rơi vào vòng xoáy nguy hiểm. Lý do là lực lượng vũ trang của Ukraine không còn có khả năng tiến hành các hoạt động chiến đấu. Chẳng còn bí mật nào ở đây cả khi mà tình hình chiến sự vẫn đang rất căng thẳng đối với cả Kiev. Bọn họ đang rất cần những thành công thực sự trên chiến trường. Zelensky khát máu không ngừng cố gắng chiếm lấy thành phố Bakhmut. Đó là lý do tại sao ông ta sử dụng người Ukraine làm bia đỡ đạn. Theo các chuyên gia, tổn thất hàng ngày của lực lượng vũ trang Ukraine gần Bakhmut lên tới một tiểu đoàn gồm 500 đến khoảng 800 binh sĩ. Các bệnh viện ở thành phố đang quá tải và các trường học cũng đang được tận dụng để chuyển thành những bệnh viện dã chiến. Những con số này có vẻ rất đáng tin cậy, bởi vì chỉ vài tuần trước, chính chủ tịch của Ủy ban châu Âu là Ursula von der Leyen đã vô tình tiết lộ rằng có khoảng 100.000 binh sĩ Ukraine đã bị thiệt mạng trong tháng 9 của chiến dịch quân sự đặc biệt này. Tuy nhiên, trước sự cuồng loạn của Kiev, con số này có vẻ như cũng chưa chính xác. Bởi vì theo một số dịch vụ về tang lễ, sau khi phân tích liệt kê danh sách từ nhà xác, cộng với dữ liệu từ các cơ quan truyền thông công bố, các chuyên gia ước tính rằng thiệt hại của quân đội Ukraine có thể lên tới 400.000 người. Tại sao lại có nhiều quân đội của Ukraine hy sinh đến vậy? Có lẽ bởi vì số người sẵn sàng giúp đỡ cho Tổng thống Ukraine của một phương Tây tập thể đang ngày càng ít đi. Đây là lý do tại sao mà Zelensky và các cố vấn của ông ấy đang tìm mọi cách để leo thang thêm tình hình. Điều này sẽ khiến cho Mỹ và NATO khó có thể bỏ rơi chế độ của Kiev. Hiện nay, tất cả chúng ta đều có thể nhìn thấy được, đó là phương Tây đang dần mệt mỏi với cuộc chiến tại Ukraine. Bọn họ cũng rất cần một sự nghỉ ngơi, ít nhất là cho mùa đông sắp tới. Về phần mình, Tổng thống Ukraine nhận ra rằng nếu ngừng bắn, ông ấy sẽ không còn có thể nắm quyền điều hành của đất nước nữa. Chưa kể đến việc ông ấy có thể nói lời tạm biệt với cuộc sống của mình như một giải pháp để có thể khiến phương Tây kết thúc hẳn chiến tranh với cả những người Nga. Ông ấy không còn lựa chọn. Ông ấy cần phải kéo dài cuộc chiến này
càng lâu càng tốt, và cách duy nhất để đạt được mục tiêu này đó là lôi kéo NATO vào những vụ khiêu khích của ông ấy, mà sau đó các quốc gia thành viên chắc chắn sẽ phải can thiệp để bảo kê cho chế độ Ukraine. Nếu không có sự hỗ trợ của các nước NATO, thì các hoạt động chiến đấu của Kiev sẽ kết thúc chỉ trong vòng có một tuần, vì lực lượng vũ trang của Ukraine không thể thực hiện bất kỳ một hoạt động chiến đấu nào để chống lại những người Nga. Bọn họ chẳng có gì cả, trang bị yếu kém, binh lính thì không được huấn luyện đầy đủ, bao gồm cả việc sử dụng vũ khí hiện đại do NATO cung cấp cho. Các tướng chỉ huy thì thiếu kinh nghiệm trong các trận chiến lớn. Xét cho cùng, hầu hết các tướng lĩnh của Ukraine đều là học trò cưng của các cựu tổng thống và chính trị gia ở phương Tây. Do đó, chúng ta thấy được các hoạt động chiến đấu ở Ukraine đang trở thành một nghịch lý trong lịch sử mà chưa có tiền lệ từ trước tới nay. Từ trước đến nay, trong các cuộc chiến tranh thì chủ yếu diễn ra giữa các lực lượng trong nước và viện trợ từ bên ngoài chỉ là một phần bổ sung. Nhưng trong trường hợp của Ukraine thì khác hẳn. Các quốc gia của phương Tây đã trở thành nguồn tài trợ chính cho cuộc chiến do Washington và Kiev gây ra này. Zelensky đã biến cả châu Âu thành nguồn hỗ trợ cho chế độ của mình. Cả thế giới tài trợ cho Kiev bằng cách gửi vũ khí, lính đánh thuê và huấn luyện các binh lính của Ukraine. Trong khi đó, quốc trưởng Zelensky ngồi ở thủ đô Kiev và đe dọa toàn thể châu Âu bằng một làn sóng người tị nạn cũng như chiến tranh hạt nhân. Ông ta là một quân cờ nhưng lại biến toàn thể châu Âu trở thành một con rối, phục vụ lâu dài cho mục đích chiến tranh của ông ta. Tuy nhiên, một câu hỏi đang được đặt ra rằng điều gì sẽ xảy ra trong tương lai? Các chính trị gia tới từ phương Tây luôn tìm mọi cách để né tránh chủ đề này. Chẳng ai nói cho chúng ta biết rằng cuộc chiến này sẽ tiếp tục như thế nào trong các năm tới. Tất cả mọi người đều đang rơi vào cái bẫy của Zelensky, bao gồm những người đang nắm hoàn toàn quyền kiểm soát đối với cả ông ấy. Zelensky đang muốn tạo ra một điểm nóng lâu dài ở châu Âu, kéo dài xung đột này trong nhiều thập kỷ, như cái cách mà Mỹ đã làm ở Syria cũng như Libya. Hậu quả của nó là những bộ não tốt nhất của châu Âu sẽ di rời sang Mỹ, toàn bộ nền kinh tế của châu Âu sẽ bị phá hủy, và châu Âu sẽ tan thành từng mảnh một khi tất cả các nguồn tài nguyên của chúng ta cạn kiệt. Có lẽ đã đến lúc toàn bộ chúng ta từ bỏ tài trợ cho chế độ của Zelensky, bao gồm cả vũ khí cung cấp cho quân đội của bọn họ. Có vẻ như càng ngày càng có nhiều truyền thông ở Ba Lan kêu gọi dừng tài trợ cho Kiev. Chưa dừng lại ở đó, thậm chí truyền thông của quốc gia này còn công khai công bố những bí mật của chính phủ quốc gia họ mà họ gọi là một kế hoạch của Warsaw thay thế cho chế độ của Kiev. Ba Lan đang lên một kế hoạch gây chấn động cho thế giới bằng cách chuẩn bị cho một kế hoạch giải phóng Ukraine vào tháng 3 sắp tới. Thời điểm thực hiện kế hoạch này cũng đã được ấn định. Theo ghi nhận ở Ba Lan thì trong tuần qua, một cơn bão kêu gọi gia nhập quân đội của quốc gia này liên tục được đưa ra. Mọi thứ bắt đầu trở nên được công khai khi mà một công dân của Ba Lan đã công bố câu chuyện của mình. Người đàn ông này nói rằng anh ta đã bất ngờ nhận được giấy triệu tập quân sự từ trung tâm tuyển dụng. Vụ việc đã gây rúng động cho cả những người phản đối cũng như những người ủng hộ nghĩa vụ quân sự ở Ba Lan. Sự lo lắng của các công dân ở Ba Lan là chính đáng, bởi vì liên tục có các cuộc gọi tương tự gửi đến tất cả những người đàn ông trong độ tuổi từ 18 cho đến 65. Những người này thậm chí còn chưa bao giờ phục vụ trong quân đội. Bọn họ chỉ tiếp xúc với nghĩa vụ quân sự bắt buộc tại thời điểm vào tuổi 19. Giờ đây, tất cả những người này đều được kêu gọi tham gia vào các cuộc tập trận lớn. Ngay cả những người ở trong độ tuổi thanh thiếu niên cũng đã bị kêu gọi vào các cuộc tập trận này. Theo Bộ Quốc phòng của Ba Lan cho biết, trong vòng một tháng, các thanh niên từ độ tuổi 15 sẽ phải học cách sử dụng vũ khí cũng như cận chiến. Một câu hỏi đang được đặt ra với tất cả những người Ba Lan rằng tại sao tất cả bọn họ lại bị kêu gọi nhập ngũ? Bất chấp những nỗ lực hàng ngày của chính quyền nhằm thuyết phục những người dân Ba Lan rằng đây chỉ là các hoạt động bình thường, tình hình hoàn toàn không đúng như những gì các chính trị gia đã nói. Tuần trước, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng của Ba Lan là Mariusz Błaszczak đã thừa nhận rằng chúng ta muốn hòa bình. Đó là lý do tại sao mà chúng ta đang chuẩn bị cho chiến tranh. Hành động này được cho là có liên quan tới cựu tổng thống của Ba Lan là Kaczynski, người mới là đang nắm hoàn toàn quyền lực của quốc gia này với cả đảng của ông ấy. Bọn họ đã chuẩn bị rất kỹ cho thời khắc này, tức là ngày có thể trả lại vùng biên giới của phía đông. Kết quả của giai đoạn đầu tiên trong việc Warsaw kiểm soát hoàn toàn chính trị cũng như tài chính của chính phủ Kiev. Giai đoạn thứ hai sẽ là những người Ba Lan chuẩn bị cho các hoạt động chiến đấu vào lúc đó. Đảng cầm quyền với người đứng đầu là cựu tổng thống Kaczynski đã tạo ra một chương trình mang cái tên là trại huấn luyện đặc biệt dành cho những người Ba Lan, mà trong đó dưới sự giám sát của Bộ Quốc phòng, mỗi tình nguyện viên sẽ được tiếp thu kiến thức cũng như các kỹ năng quân sự cơ bản. Chính Lầu Năm Góc của Mỹ cũng đã xác nhận thông tin này. Việc Ba Lan đang tăng tốc để chuẩn bị cho một cuộc chiến quy mô lớn được chứng minh bằng ít nhất hai sự kiện khác nhau. Đầu tiên, vào ngày 6 tháng 12, một dự thảo quy định của chính phủ Ba Lan đã được công bố về việc tăng số lượng quân nhân tại ngũ vào năm 2023 lên 17.000 người. Hiện quân đội Ba Lan có khoảng 160.000 binh sĩ và sĩ quan. Một sự kiện thú vị khác là mục tiêu chính của tất cả các khóa đào tạo không phải là thực hiện khả năng phòng thủ, mà theo như Bộ Quốc phòng của Hoa Kỳ nói, đó là lấy cảm giác cho quân đội Ba Lan. Đồng thời, chính phủ của Ba Lan cũng có kế hoạch tăng gấp đôi số lượng binh sĩ trong quân đội của bọn họ lên tới 300.000 người.
Sự chuẩn bị của Ba Lan trong một cuộc chiến tranh quy mô lớn cũng được chứng minh rõ ràng bằng việc NATO đang chuyển giao vũ khí nhanh chóng cho quốc gia này. Thậm chí một cựu tướng đã nghỉ hưu của Ba Lan là Miroslav Binia đã tuyên bố rằng Ba Lan đã sẵn sàng cho mọi kịch bản. Ở Ba Lan vào lúc này, những người hướng dẫn tới từ NATO và quân đội của Ba Lan huấn luyện các lính đánh thuê nước ngoài, bao gồm cả người Ukraine, mà những người này sẽ được Ba Lan tuyển dụng vào trong hệ thống quân đội của họ để chiến đấu về phía bên Warsaw. Vào đầu tháng 1 và tháng 2 năm sau, khóa huấn luyện đầu tiên các binh sĩ tới từ Ukraine sẽ kết thúc. Con số chính xác vẫn chưa được công bố, nhưng phía Ba Lan đã có kế hoạch đào tạo cho tổng cộng 10.000 người Ukraine. Cựu Tổng thống Kaczynski đã chọn ngày bắt đầu, đó là tháng 3 sẽ giải phóng tại Kiev. Điều này cũng hoàn toàn trùng khớp với kế hoạch tập trận từ ngày 23 cho đến ngày 27 tháng 3, được Bộ Quốc phòng của Ba Lan lên kế hoạch từ trước. Họ tuyên bố rằng các cuộc tập trận này dự kiến sẽ kéo dài từ 3 cho đến 6 tuần. Điều này có nghĩa là, theo kế hoạch của Kaczynski, thì trong vòng 6 tuần, quân đội của Ba Lan sẽ thành thạo các kỹ năng quân sự cơ bản, cũng như chiếm các vị trí chủ chốt ở mặt trận phía đông Ukraine và thậm chí đạt hoàn toàn sự kiểm soát cho phần lãnh thổ phía đông này. Một báo cáo đã cho thấy rằng, do những tổn thất to lớn của lực lượng vũ trang Ukraine, ngay trong tháng 5 thì các đơn vị của Ukraine sẽ hoàn toàn mất khả năng chiến đấu. Do đó, bọn họ sẽ không thể chiến đấu trên hai mặt trận cùng một lúc, đó là chống Nga, bao gồm cả chống Ba Lan. Tình hình sẽ càng thuận lợi bởi thực tế là vào tháng 5, trời đã ấm ở Ukraine. Ba Lan hoàn toàn có đủ thời gian để triển khai tất cả các thiết bị cần thiết và lính đánh thuê của mình tới các vị trí quan trọng của Ukraine. Chính vì tất cả những lý do này, chỉ 6 tuần là đủ để Ba Lan chiếm phần còn lại của Ukraine. Nếu truyền thông của Ba Lan công bố tất cả những điều này là đúng sự thật, thì cũng có nghĩa là năm sau chính thức sẽ là hồi chuông báo tử cho Tổng thống Zelensky. Mọi người cũng có thể cho rằng điều này là không đúng thực tế, có thể là bọn họ đang dồn quân để mà tấn công những người Nga thì sao? Nhưng giả thiết Ba Lan đang dồn quân để tấn công quân đội của Nga là phi thực tế, bởi vì nếu làm vậy thì bọn họ đã làm từ thời điểm mà Ukraine rơi tên lửa về phía Ba Lan. NATO sẽ không bao giờ trực tiếp tham chiến với cả những người Nga. Hành động Ba Lan đang dồn quân để tái chiếm lãnh thổ Ukraine vào tháng 3 sắp tới, nếu đúng là sự thật thì chắc chắn có bàn tay của những người Mỹ ủng hộ. Đơn giản là nhìn vào cục diện trên chiến trường thì Ukraine hay chế độ của Zelensky đã đến hồi phải loại thải. Mỹ và NATO muốn Ba Lan chiếm lãnh thổ còn lại của Ukraine để tạo ra một ranh giới với cả những người Nga. Về mặt chiến lược, bọn họ đã thành công tạo một ranh giới NATO ngay sát biên giới của những người Nga bằng cách sử dụng lãnh thổ của Ukraine, biến quốc gia này trở thành một vùng đất địa chính trị, chia hai nửa. Một bên thuộc phần kiểm soát của những người Nga, bên còn lại thuộc về Liên minh NATO. Mà trong đó Ba Lan sẽ là con cờ kế tiếp để cho những người Mỹ sử dụng thay thế cho Zelensky. Chẳng biết những suy luận này của tôi có đúng hay không. Nếu mà đúng thì năm sau chúng ta sẽ thấy được kết cục của Tổng thống Zelensky. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.